Chào các bạn đã quay lại với kênh Cô Ba Bình Dương. Hôm nay mình xin chia sẻ với các bạn cách luộc gà mà không cần nước nha. Cách làm độc đáo giúp gà thấm gia vị. Thịt gà gần như giữ được hoàn toàn chất ngọt và thơm vô cùng. Chấm cùng với nước chấm chua cay mặn ngọt nữa thì bao ngon luôn nha. Ăn với cơm hay ăn riêng đều hấp dẫn. Làm món nhắm thì rất là tuyệt luôn nha. Mời các bạn xem thành phần nguyên liệu trước khi thực hiện. Bạn cũng có thể tham khảo những dụng cụ nấu ăn mình hay sử dụng dưới phần mô tả của video. Đầu tiên mình sẽ chuẩn bị những nguyên liệu này trước nha. Mình cắt nhỏ một củ hành tím này ha. Lá chanh thì mình xắt nhuyễn một vài lá để cho vào nước chấm. Ớt thì mình dùng 2 trái, cắt nhỏ ra cho vào ướp gà, và 1 trái thì mình làm nước chấm. Hành tây thì mình cắt ra thành những thanh dài, độ dày khoảng 2 cm như thế này, để lát nữa mình lót dưới đáy cho gà thơm hơn, và để gà không có bị mặn do thấm muối đó các bạn. Sả thì mình dùng sáo tép, dùng chày mình đập dập sơ ra, và sau đó mình cắt đôi cho cây sả nó ngắn á, mình dễ xếp vào đáy nồi hơn. Bây giờ thì mình pha gia vị để ướp gà, cho vào cối 1 muỗng cà phê muối, 2 muỗng cà phê đường, 1 muỗng cà phê hạt nêm, 1 muỗng cà phê bột nghệ, 1 muỗng rưỡi cà phê tiêu. Cho hành tím và ớt vào. Bạn nào không ăn cay được thì mình không dùng ớt nha. Giã nhuyễn tất cả ra để cho hành tím và ớt hòa cùng với phần gia vị luôn. Cuối cùng mình cho vào đây thêm 1 muỗng canh dầu, trộn đều lại một lần nữa. Đây là con gà lông vàng mình mua ở chợ Hoa đó các bạn. Nếu mà mình dùng gà ta sẽ ngon hơn rất là nhiều đó nha. Nhưng chỗ mình sống chỉ mua được gà như thế này là ngon rồi nè các bạn. Con gà của mình nặng 1,8 kg. Mình đã rửa sạch với muối và mình chà da gà bằng gừng và chanh để bán đi mùi hôi. Bây giờ thì mình ướp gà luôn nè. Dùng hỗn hợp vừa pha lúc nãy đó, các bạn massage thật đều lên da gà để gà thấm đều gia vị ha các bạn. Phần bụng gà thì mình cũng làm tương tự luôn nè. Mình xẻ cái phần bụng gà ra để gà dễ chín hơn đó. Hoặc các bạn để nguyên phần bụng cũng được ha. Để nguyên bụng thì mình cũng nhớ là mình chà đều gia vị vào phần trong luôn nha. Và nhớ mình nhét cả cái phần sả cây cũng như là rau răm vào trong bụng gà luôn nha các bạn. Sau khi đã áo đều gia vị á, thì mình để đây ướp gà trong từ 30 phút đến 1 tiếng ha, để gà thấm gia vị nha. Trong lúc đó đấy thì mình chuẩn bị một cái nồi để ủ gà. Các bạn chuẩn bị một cái nồi á, có đáy dày một chút nha. Sau đó thì mình lót ở mặt dưới của đáy nồi 2 cái lớp giấy bạc. Mình cho vào đây 1,5 chén muối hạt, khoảng 350 đến 400 g đó các bạn. Mình dàn đều ra dưới đáy nồi ha. Tiếp tục thì mình xếp những cái khoanh hành tây đều lên bên trên. Rồi mình cho thêm sả cây cắt khúc nè, rau răm nè, và một ít lá chanh, khoảng chừng chục lá là vừa nha các bạn. Cuối cùng thì mình xếp con gà đã ướp vào. Mình xếp gà gọn gàng vào trong nồi nè. Cho lên mặt thêm vài cái lá chanh, vài cọng sả, và cuối cùng thì mình rưới lên gà 1 muỗng canh rưỡi nước mắm. Bây giờ thì mình dùng thêm một miếng giấy bạc nữa, phủ kín lên trên con gà, rồi mình đậy nắp kín lại và mình đem đi nấu nữa là xong nè.
đặt nồi lên bếp và mình để lửa ở mức trung bình nhỏ nha. Bếp của mình có 6 số thì mình sẽ sử dụng ở số thứ 2 nha. Không để lửa quá to sẽ gây cháy nồi, cũng như là không để lửa quá nhỏ ha các bạn. Nếu thích video và cách mình hướng dẫn thì các bạn nhớ bấm like, ủng hộ mình nha. Nhớ nhấn nút đăng ký và biểu tượng cái chuông để đón xem những món ăn tiếp theo của mình nha các bạn. Thời gian hầm thì từ khoảng 40 đến 60 phút tùy theo con gà lớn hay là nhỏ nha. Con gà của mình khoảng 1,8 kg thì mình sẽ hầm trong vòng 50 phút nha các bạn. Nấu được một lúc thì các bạn sẽ nghe vài tiếng nổ lốp đốp của muối ở trong nồi. Bây giờ nhiệt độ trong nồi làm chín gà. Các loại rau thơm và lá chín nó tỏa mùi thơm quá luôn các bạn ơi. Nấu gà mà thơm như là được xông thảo dược vậy đó các bạn. Cho vào chén 1 muỗng canh muối hồng hoặc là muối biển, 1 muỗng canh đường, và mình vắt vào đây khoảng hơn 1 muỗng canh nước cốt chanh, 1 muỗng cà phê tiêu, trộn đều lên. Sau đó mình cho ớt cắt lát và lát chanh sắc sợi vào. Món muối tiêu chanh chua chua ngọt ngọt mặn mặn rất hợp với món gà ủ muối này đó các bạn. Sau 50 phút thì các bạn mở nắp nồi ra. Dùng cây xiên thử vào cái phần thịt dày nhất của con gà. Nếu không thấy nước hồng chảy ra nữa là gà đã chín rồi đó các bạn. Mình tắt bếp và đem gà ra thôi. Wow, vừa mở lớp giấy bạc bên trên là đã thấy mùi thơm của sả, của lá chanh với mùi của gà bốc lên thiệt là thơm luôn các bạn. Túm vào góc giấy bạc là mình dễ dàng dỡ con gà ra rồi. Các bạn xem phần nồi không hề bị cháy hay là bị đen gì cả nha. Mình cho gà ra đĩa ăn kèm với rau sống, nước chấm ha. Với cách làm chín gà không cần nước nên da gà vẫn còn nguyên không bị rách. Có phần cánh này thì mình xếp nó bị căng quá đó. Các bạn lưu ý là mình xếp phần cánh gọn lên phía trên mình gà nha. Phần thịt bên trong chín sâu mà vẫn giữ được vị ngọt, thịt mềm và đặc biệt rất là thơm luôn. Da gà vàng đều rất là đẹp. Mình xé đùi gà và chấm với nước chấm mình vừa pha lúc nãy đó. Các bạn thấy hấp dẫn chưa nè? Món này các bạn dùng với cơm, với xôi, bún đều ngon. Nhâm nhi với chút bia thì rất là tuyệt luôn nha. Chúc các bạn luộc gà thật là ngon nha. Nếu thích cách chia sẻ, cho mình một like và chia sẻ cho bạn bè cùng xem các bạn nhé. Nhớ bấm vào cái chuông để đón xem nhiều video nấu ăn mới của mình. Cảm ơn các bạn đã xem hết video. Chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn ở video kỳ sau nha.